Đường đi xa lắm ai ơi, nước non ngàn dặm bể trời mênh mông, đi qua muôn chợ vạn rừng, thuyền con một chiếc vẫy vùng biển khơi. Đức Phật dạy rằng niềm tin là mẹ sinh ra tất cả công đức lành. 73 năm cuộc đời tôi dành trọn niềm tin cho ý chí Việt Nam. Ý chí vượt khó khăn, xây dựng đất nước mình thêm tươi đẹp. Ý chí quật cường, nỗ lực vươn lên những đỉnh cao. Ý chí của mảnh đất nhỏ bé mà đã tạo ra bao nhiêu điều kỳ diệu. Tôi tin lắm, người Việt mình sẽ ngày càng giỏi giang. Việt Nam mình sẽ ngày một tươi đẹp. Săn cua Fancy Băng Legend, điểm đến đời người.